Đã một đêm trôi qua rồi mà chúng ta vẫn chưa có bằng chứng cụ thể. Mà sáng nay đối tác vừa gửi cho tôi email nói rằng trong 72 giờ tới, nếu vẫn chưa đưa ra được bằng chứng cụ thể thì họ sẽ rút vốn đầu tư. Cậu nghĩ sao hả Jack? Có hai vấn đề chính mà trong quá trình đi xử lý truyền thông cho cậu mà tôi vẫn chưa giải quyết được. Đấy là chứng minh được cái hình ảnh của cậu tại công trường ngày hôm đó là hình ảnh cắt ghép này, và thứ hai là không có ai làm chứng minh cậu, để chứng minh cậu ở đấy có một mình thôi, mà ngoài tôi ra thì không chứng minh được. Thì tôi với cậu là đối tác mà cùng một công ty đấy. Ngày hôm đấy thì tôi bộ trang phục đấy thì đúng rồi, còn trong cái khung hình đấy đúng là công trường của chúng ta, và vào khoảng thời gian đấy thì có thật. Chỉ có điều là bây giờ làm nào để chứng minh người kia là ai. Chúng ta hiện tại cũng đang không có bất kỳ một chứng xác thực nào có thể là nhắm tới những nhà đầu tư và có thể xoa dịu dư luận nữa. Nhưng mà tôi có đang là hôm đấy tôi không nhận bất kỳ một khoản tiền nào cả, và cũng đúng trong cái khoảng thời gian như vậy tôi cũng đang xuất hiện tại công trường, nên là về những hình ảnh video như vậy, nếu như không có bằng chứng xác thực chúng ta sẽ rất khó để có thể chối cãi được với nhà đầu tư lớn chúng ta. Và nhìn trên góc độ chuyên môn mà nói thì tôi nghĩ là nếu như chúng ta có thể làm ra được dấu vết của một người dựng lên cái video đó và nhà báo viết lên cái bài báo đấy, chúng ta có thể minh họa để cho công ty chúng ta và đảm bảo được tiến độ sự an toàn liên ngành của dự án chúng ta. Vấn đề là dư luận họ không nghe những lời phủ nhận của chúng ta, họ chỉ tin vào những bài báo được dựng ghép và viết lên như thế. Tôi cũng đã có một chút hướng để có thể điều tra rồi, mà tôi cũng muốn là tôi đi và có ý kiến và có hướng điều tra nào thêm vào trong dự án chúng ta. Tôi đang nghĩ điều này, có 3 điều chúng ta nên làm bây giờ. Một là ra thông cáo báo chí và khẳng định công ty mình đang điều tra nội bộ và không né tránh vấn đề này. Đấy. Hai là anh David liên hệ với đối tác quan trọng của chúng ta, nói rõ đây là thông tin chưa chính xác nhé và đang làm xác minh. Đấy. Và vấn đề thứ ba là tạm thời Jack sẽ không làm đại diện báo chí của chúng ta, không tránh trường hợp là có quá nhiều người soi mói và có những phát sinh tiếp theo. Jack này, tôi nghĩ cậu nên từ bỏ vị trí người đại diện lên, bởi vì nếu chưa tìm được bằng chứng cụ thể thì nó sẽ ảnh hưởng rất nhiều tới những dự án chúng ta. Về ý kiến góp ý của hai người về hướng chúng ta giải quyết vấn đề này, tôi rất là hài lòng và tôi cũng muốn là thuận theo với hai ý kiến đầu của Johnny đề ra. Nhưng về cái đề xuất cuối cùng, tôi có thể là rời bỏ hình ảnh đại diện, hoặc là tôi sẽ không xuất hiện trên tất cả những cái thông tin báo đài truyền thông liên quan đến công ty dự án chúng ta. Nếu như làm như vậy thì tôi nghĩ là người ta sẽ nghĩ là chúng ta đang có tật ở giữa mình, người ta có một chút rắc rối mà tôi để lại luôn như này. Người ta sẽ không, nếu như tôi có thể đưa ra một chút bằng chứng gì đó, người ta sẽ không tin tưởng vào cái bằng chứng xác đáng của chúng ta được. Nhưng mà chúng ta cứ trốn tránh thực tại như vậy thì đến lúc chúng ta có thể đưa ra bằng chứng xác thực thì cái lời của chúng ta sẽ không còn trọng lượng trong giới chúng ta nữa. Anh nghĩ là Tôi nghĩ là như vậy thì cậu phải đưa ra bằng chứng cụ thể trong 72 giờ tới để tôi ổn định được các cổ đông. Thì tôi đã nói với David về các cổ đông và những nhà đầu tư lớn của chúng ta để xoa dịu. Tôi cũng đang chờ một số công ty, tôi cũng đang có một điều tra mới. Tôi lần lượt theo cái đường link của bài báo này và cả những cái các trên video nữa. Mong là tôi sẽ sớm nhận được cái kết quả càng sớm để mọi người có những tin tức tình huống sớm hơn. Về Johnny thì tôi khá là cảm ơn bạn vì đã giúp đỡ tôi nhiệt tình như vậy trong cái sự rắc rối như này. Những đề xuất bạn đặt ra nếu như tôi không
kết quả thì hướng điều tra mà tôi đã nhận cầu làm được. Có thể trình bày báo cáo luôn hay là gửi thư qua tôi được không? Cậu cần chuyện riêng à? Thôi được rồi, bây giờ thì hiện tại có đang ở đâu? Được rồi, tôi sẽ sắp xếp công việc có thể đến gặp cậu luôn sau buổi hôm này. Thôi được rồi, tôi cảm ơn nhé. Trường Mỹ Nam và con của tôi một chút mình có về sự việc lần này. Tôi đã nhờ Trường Mỹ Nam điều tra một chút việc, có thể là theo cái đường link để làm như vậy. Tôi cũng nói chuyện với Trường Mỹ Nam thì cậu ấy đang muốn là trao đổi riêng với tôi. Thì tôi nghĩ là chúng ta nên cách hướng điều tra ra, ta tập trung nguyên cái đơn điều tra cụ thể ban đầu và tôi sẽ một mình tôi điều tra thêm những cái ý của tôi với cả Trường Mỹ Nam nữa. Cũng đã nhờ bên công an vào cuộc điều tra, nhưng mà vì những cái bằng chứng của chúng ta vẫn chưa có đủ tính thuyết phục thì họ cũng yêu cầu là chúng ta nên cung cấp đầy đủ bằng chứng thì người ta sẽ vào cuộc tham gia cùng chúng ta điều tra nữa. Khách này, chúng ta thực sự không nhiều thời gian đâu. Nếu trong vòng 72 giờ tới mà vẫn không tìm được bằng chứng thì nhà đầu tư sẽ rút. Và không chỉ cậu đâu, mà tất cả công ty chúng ta đang ngồi trên đống lửa. Tôi cũng nhận định được cái mức độ nghiêm trọng của sự việc lần này, nên là tôi đang gấp rút có thể điều tra được cái tính minh bạch của cái sự việc. Thực ra thì vì cái chuyện tôi nhận hối lộ kia, tôi nghĩ là tất cả những chuyện, tất cả những bài báo và video sẽ có một người đứng đằng sau giật dây tất cả. Thì tôi thấy mọi chuyện nó đến với nhau quá là trùng hợp. Chúng ta nên bình tĩnh trong cái vấn đề này. Nếu mà cứ hành động theo cảm tính, cảm xúc lấn át thì sẽ bị mắc bệnh. Tôi nghĩ là đây đã là một chiêu trò của người ta dựng lên rồi, người ta đang chờ xem động thái mình như nào. Mọi người hết sức bình tĩnh. Không biết là chúng ta không nên dùng tốt bất đại để làm gì, và tôi cũng dám chắc là tôi sẽ không để ai bôi nhọ danh dự của chúng ta và làm ảnh hưởng đến uy tín của công ty chúng ta nữa. Sự việc này ảnh hưởng khá lớn đến dự án chúng ta đang tiến hành nữa, nên là tôi cũng muốn là không ai trong chúng ngoài chúng ta bị cuốn vào sự việc lần này. Tôi sẽ tìm cách để giải quyết vấn đề này gọn gàng nhất có thể nữa. Tôi sẽ làm rõ ràng sự việc lần này và lôi những người đứng đằng sau sự rắc rối này ra ánh sáng. Vậy cậu hãy đi luôn đi. Tôi và Johnny sẽ lo chuyện thông cáo báo chí của hôm nay. Chúng ta hãy chia ra mỗi một việc đi, bởi vì thời gian chúng ta rất ít. Được thôi. Vậy thì cứ điều tra theo hướng này. Và tôi hy vọng là sau ngày hôm nay sẽ có kết quả. Vì một số câu chuyện đang khá là sắc rồi, tôi nghĩ là chúng ta sẽ có kết quả tốt trong hôm nay thôi. Thế thôi thì tôi xin phép tôi đi gặp Trường Mỹ Nam quên để nói chuyện cả. Mình nằm lẫn thì không bắt được đâu. Không biết mình đi nào đâu. Mình chưa hiểu được hết. Bác phải tin cháu ấy. Tôi không chấp nhận được cô. Cô chắc là bây giờ cô xa con trai tôi ra, xa mẹ con tôi ra. Cái lòng tốt của cô, của tôi, cô trả ơn mẹ con tôi như thế đấy. Tôi không chấp nhận được. Cháu không hiểu đoạn video này từ đâu ra. Thế giờ cô bảo không phải thì ở đâu ra? Cháu không biết người đàn ông này. Rõ là hình của cô ở đây, người ta gửi cho cô tôi. Thế cô bảo giờ cô không phải. Nhưng cháu không hề biết. Mẹ con nhà tôi coi như là sống hết lòng với cô như thế mà cô trả ơn mẹ con tôi như thế. Cháu xin bác. Cô biết là cô có xa cái thằng rách cho tôi ra. Xin bác. Lúc đấy mình nóng quá, cho nên là mình cũng nói hơi câu nó hơi nặng lời. Không biết tiểu Diệu nó có bị sai về mình hay không, mình ngại quá không biết như nào. Nhiều lúc mình cũng nóng giận nên là hay bị hiểu lầm. Nghĩ thương cô, khi mình phải vào xem là như thế nào để
nói cho cô hiểu. Tại vì giờ một mình lại mang thai như thế cho nên là ở một thân một mình và nhiều lúc giận cho nên là mất những cái hay. Mình đã chót nói như thế rồi, thôi mình cũng vào để nói cho cô đỡ phải suy nghĩ, không hiểu làm cho mình nữa khi mình đi vào xem. Chị Diệu ơi! Chị Diệu ơi! Chào bác ạ. Chỗ làm gì đấy? Rổ ít. Rổ. Năm cỏ à? À thế à? Mất cho bằng đợi chú. Được rồi. Nó có làm gì? Làm đi. Cháu không làm xong rồi. Xong rồi. Gieo cái rau gì đấy? Dạ, cháu cũng trồng ít rau dền với cả rau muống á. Thế mùa này trồng rau thì dễ trồng, đất này đẹp này dễ trồng này. Bác ngồi chờ cháu một. Thôi cũng không về nước đâu. Uống đây bác muốn có tí việc nhờ cháu tí. Không về nước thôi gì đâu. Giờ này cháu khỏe không? Cháu vẫn khỏe ạ. Bác hôm nay đến đây có. Bác hôm nay muốn đến nói chuyện với cháu là cái công việc hôm đó là bác lại có cái hiểu lầm. Bây giờ bác muốn là nói chuyện với cháu thật thông cảm cho bác. Cái câu chuyện hôm là nói chung là bác bây giờ thì cái xã hội bây giờ thì bác già rồi, những lúc nói những cái câu này nó không được đẹp, cho nên là cháu thật thông cảm cho bác. Về chuyện video đấy thì hình ảnh thì đúng là cháu giống như cháu thật ạ. Nhưng mà đến cháu nhìn thấy thì
nếu là cương vị là bác thì cháu cũng không thể tin được. Nói chung là bây giờ cái xã hội bây giờ nó công nghệ cao, cho nên là bây giờ các bác bây giờ này là có tuổi rồi, cho nên là nhiều lúc là nó cứ lợi dụng ấy, cho nên là đôi lúc cũng có cái sai nằm nọ kia đấy, thì thôi vào nên bác vào đây là muốn nói với chuyện với cháu thật thông cảm cho bác. Cháu không phải suy nghĩ gì cả. Dạ, cháu cũng không nghĩ gì đâu ạ. Cháu chỉ sợ bác hiểu nhầm về cháu. Đấy, bác bảo muốn hỏi trước nhất là hỏi thăm cháu xem bác khỏe không, rồi là nói cho cháu thông cảm những cái công việc như thế. Nhiều lúc con người đã nhiều lúc có cái sai lầm mà, cho nên là thôi thì cháu thật thông cảm cho bác nhá. Thì chuyện đã qua đấy thì cháu cũng không có gì trách bác đâu ạ. Cái gì qua cháu có cho qua đấy nhá. Cháu cũng cảm ơn bác vì bác đã tin tưởng cháu như thế này. Thôi cố gắng là giữ gìn sức khỏe, những cái gì nó qua cho qua đi, rồi phải thật thông cảm cho bác nhá. Bác đừng nói những điều Cháu thì cháu cũng biết từ trước đến giờ thì gia đình bác và anh rất tốt với cháu. Vì thế cháu sẽ không làm những chuyện gì có hại đến cho anh Rách hoặc là để bác phải buồn về cháu. Đấy, bác cũng nghĩ thế. Bác thật sự ra là bác cũng nghĩ về cháu rất là nhiều. Nhiều khi đôi lúc nó lòng tốt, cho nên là nhiều cái nó lại đưa đến cho mình những cái để cho nó sai lệch nó đi, cho nên là cháu thật thông cảm cho bác nhé. Dạ vâng ạ. cháu cố gắng là giữ gìn sức khỏe. Chứ còn bây giờ nhiều lúc những cái chuyện là người ta nghĩ xấu về mình, rồi người ta đưa những cái chuyện nó không tốt đến cho gia đình mình, nên là bác cũng có suy nghĩ nhiều lắm. Bây giờ nhiều cái nó cũng có, đôi lúc cũng có cái sai lầm như thế, thì cháu thật thông cảm cho bác. Thế thì bác cũng hỏi thật cháu là cháu đã đi khám lại chưa? Chưa khám, mà đi khám xem là cái sức khỏe xem như thế nào, rồi xem là nó có khỏe mạnh hay không, hay là nó có thuận hòa hay không. Đấy, cháu cũng nên đi khám nhé. Cháu cũng muốn đi khám nhưng mà dạo này cháu cũng hơi bận nên là cháu chưa được đi khám. Cố gắng đi khám xem cái sức khỏe của mình, xem là tất cả những cái gì nó có thuận hòa đối với cái sức khỏe của mình hay không. Đấy. Này có cái câu chuyện là hôm qua đấy, bọn nó cứ điện thoại đến cho thằng Rách, rồi là nó bảo là thằng Rách tống tiền rồi câu chuyện nọ chuyện kia, cho nên là nó nhiều chuyện quá, cho nên là nó chắc là cháu không biết. Thế hôm qua nó lại gửi một cái video đến, rồi là nói là thằng Rách người ta hối lộ này, rồi nó gửi cả cái video của cháu mẹ thằng chồng trước ấy. Cho nên là bác bảo là bây giờ nó cái kiểu công nghệ cao, cho nên là nó cũng cứ kiểu nó cứ lợi dụng gia đình nhà mình, rồi nó thế nọ thế kia, nó nắm chuyện quá. Thế nên là bác không biết thế nào cả. Nên bác cũng nói để cho cháu hiểu, bây giờ cái xã hội bây giờ những cái người tốt thì ít, mà người nó xấu thì rất là nhiều. Anh Rách lại gặp chuyện gì nữa hả bác? Đây này, cái bọn nó cứ gửi, nó gọi điện lên cho bác, nó bảo thằng Rách này tống tiền, rồi là gửi những cái video nó không đúng sự thật. Nói chung là bây giờ những cái công việc rồi những cái nọ kia là bác cháu mình thật cẩn thận. Đấy, cho nên là nó lợi dụng bây giờ nó đang như thế này thế nọ để nó đưa những cái thông tin rất là xấu đến cho mình, rồi nó chia rẽ bác cháu mình. Cho nên là bác đang có cái bảo thằng Rách là phải thật cẩn thận trong cái công việc. Người ta giờ ghen ăn tức ở nó khó lắm. Đó. Về chuyện của anh Rách thì... Thế nó chưa nói chuyện với cháu à? Dạ, cháu chưa biết ạ. À thế à? Mấy hôm nay anh ấy cũng bận công việc nên là... Chắc nó bận công việc quá, chưa nói. Mấy hôm nay thì anh Rách cũng không vào đây. Hôm qua có gọi điện cho cháu, cũng chỉ nói là bận chút công việc thôi. Chắc nó bận cái công việc, bây giờ là bác bảo nó rồi, giờ nó đang đi nhờ những cái người nó điều tra xem là thật hư xem như thế nào. Cho nên là giờ những cái người nó xấu, nó lợi dụng mình cái nọ kia rất là nhiều. Cho nên là làm công việc bây giờ nó phải thật cẩn thận cho nhé. Vậy bác ơi, anh Rách đã đấy tìm ra được nguyên nhân hay là nó cũng tìm ra nguyên nhân rồi, nhưng mà bác bảo nó là thật tìm ra như thế nào đấy là phải thật cẩn thận và chính xác, chứ không có để rồi câu nọ câu kia, nó đương nhiên là nó khó lắm. Về việc của anh Rách thì cháu thấy dạo này anh ấy cũng hay xảy ra nhiều chuyện. Đấy, nó xảy ra nhiều chuyện nhá, nhưng mà thôi bây giờ bác bảo dặn cháu này thì cốt nhất là cháu bây giờ cháu ở trong này là cháu thật giữ gìn sức khỏe, rồi là ăn uống cho đầy đủ vào. Còn cái việc Rách thì là
bác và mọi người sẽ có cái biện pháp để no nắng rồi là điều tra xem là thật hư, xem là như thế nào nhá. Cháu không phải suy nghĩ những cái chuyện đấy nhá. Anh rất Cứ yên tâm, cháu cứ đại khái là cháu cũng phải cố gắng là ăn uống điều trị cho nó khỏe mạnh vào. Sức khỏe, giữ gìn sức khỏe là còn thằng Rách thì sẽ có mọi người sẽ no rồi là sẽ điều tra xem đồ thật hư xem như thế nào. Cháu cứ yên tâm đấy nhá. Không phải suy nghĩ sợ gì đâu. anh ấy gặp nhiều chuyện như vậy mà cháu ở trong này lại Đấy cho nên là nhiều những cái chuyện nó đâu nó đưa đến cho gia đình nhà mình nhiều cái đấy. Thế này bác thì lúc bác bức xúc. Mẹ à? Ở đây. Chủ kia. Con à? Vâng, mẹ vào đây lâu chưa? Mẹ vào đây được một lúc rồi. Dạ vâng. Mẹ với Từ Diệu nói chuyện à? Vâng, anh đi làm về. Em vừa làm gì sao mồ hôi nhễ nhại. Cầm rau. Ngồi xuống đi, anh ngồi xuống đi. Mẹ không ngồi đây. Dạ vâng. Chị vừa nói chơi với Từ Diệu lúc rồi à? Mẹ đi vào được một lúc rồi. Thấy hai người nói chuyện vui vẻ, không biết là hai người nói chuyện được lâu chưa ạ? Mẹ vào được một lúc rồi, mẹ cũng nói chuyện với Diệu là thôi những cái công việc chuyện như thế thì nhiều lúc cũng hiểu lầm nhau thì vào để cho nó giải tỏa những cái tư tưởng của mọi người. Dạ vâng. Đấy, bà Diệu thật thông cảm cho mẹ. Nhiều lúc cũng nóng lên cho nên là nó nóng, nhiều lúc nó cũng không lúc nóng thì đúng là không ai bẻ thước đo được lòng người cho nên là nó khó lắm con. Đây muốn vào giải thích cho. Vâng, con cũng nói với Tiểu Diệu là mẹ nhiều khi cũng chỉ vì là quá thương con với cả thương Từ Diệu. Khi mình thấy cái thông tin như vậy thì mẹ cũng sẽ có những cái lời trong lúc nóng giận, những lời không phải. Đấy. Không để làm gì đâu mà mẹ. Đây mẹ câu chuyện như thế nào? kể cho cái câu chuyện hôm qua đấy, họ đưa những cái thông tin nó không đúng sự thật để đang bảo con là nhờ kiểu cơ quan pháp luật thế là nhờ người ta điều tra xem những cái thật hư xem như thế nào. Dạ vâng. Đấy, mẹ vừa nói chuyện với thông qua cho Diệu biết là như thế. Dạ vâng. Đấy, thì chắc là mẹ anh cũng kể qua rồi đúng không? Thì ở đến hôm vừa rồi là người ta cũng vừa mới lại gửi tin nhắn đặc danh cho mẹ. Cũng có video người ta lại cắt ghép chỉnh sửa, lại là chỉnh sửa em với cả đầu chồng cũ của em đấy. Sau đấy là anh cũng có nói chuyện với mẹ là bây giờ thời đại công nghệ cao, người ta sẽ có những cái sản phẩm nó dựa vào trí tuệ thông minh, người ta cắt ghép nên là không nên quá tin vào làm gì. Đúng rồi. Thế nên là mẹ cũng đã hiểu, mẹ cũng không có ý kiến gì đâu. Về chuyện video thì bây giờ em cũng thấy nó không quan trọng nữa. Em chỉ muốn biết là cái chuyện anh bị tung tin đồn ở trên mạng ấy ạ. Thì câu chuyện đấy là cũng là cắt ghép thôi. Anh thì hôm đấy là cũng không hề có gặp ai ở ngoài công trình như vậy, mà anh cũng không rõ là tại sao người ta lại có một cái hình ảnh anh nhận một phong bì tiền của một người lạ mặt nào đó, chứng tỏ là tất cả những sự việc vừa rồi đều có do một bàn tay một người đứng đằng sau gây dựng lên. Thêm nữa là người ta cũng phải có quan hệ và người ta cũng phải có những cái trình độ công nghệ cao người ta mới chỉnh sửa được như vậy. Nên là con cũng đã nói chuyện qua mẹ rồi. Cái thời đại công nghệ cao như này thì không thể nào tránh khỏi những người dị nghị mình như vậy. Mà trong cái lúc mà con đang nhận được một dự án thầu lớn như vậy nữa, không biết là ai đứng đằng sau giật dây tất cả. Thế chắc là họ có cái điều gì, có một người ở đấy là nó muốn phá mình như làm ăn cái việc của mình làm ăn nọ kia đấy, rồi nó đưa những thông tin nó sai sự thật, cho nên là con thật là cẩn thận trong cái công việc mình làm ăn. Mà không chỉ có mỗi công việc của con, mà con thấy cái người này đang có vẻ là cũng muốn phá hoại đến cả gia đình chúng ta nữa. Đấy. Phá hoại đến cả những mối quan hệ của gia đình ta, của giữa con với mẹ và cùng với Tiểu Diệu nữa. Cho nên là mình phải thật cẩn thận cho. Mà con nghĩ cái người đứng sau tất cả mọi chuyện này chắc chắn là phải biết rõ về gia đình mình. Đúng rồi, họ biết rõ trong cái chuyện này, cho nên là muốn phá gia đình nhà mình. Thế nên là mình biết rõ về những mối quan hệ của con, của mẹ và những mối quan hệ ngày xưa cũ của Từ Diệu nữa. Chứng tỏ là họ đã nghiên cứu rất kỹ về những mối quan hệ của gia đình mình nữa. Họ để ý mình rồi là thế nọ thế kia đấy. Thế nên là trong khoảng thời gian con cũng đang bận rộn để tìm bằng chứng để chứng minh con vô tội và tìm rõ xem là ai đứng đằng sau giật dây như vậy, thì mẹ cùng với Từ Diệu phải thật cẩn thận nhé. Nhất là Tiểu Diệu ấy, Vâng. có người nó vào nó hay để ý là mình ở một thân một mình thế này là họ
thế nọ thế kia, cho nên là con sống ở đây là con thật cho nó cẩn thận. Đó. Phải chú ý trong những công việc của mình làm ăn, rồi mình để ý xem là xung quanh mình là như thế nào đấy nhá. Con phải thật cẩn thận. Mới vừa hôm nọ thôi, con hôm vào đây cũng có một người cũng lai vãng đây. Đấy, người ta cứ để ý đi. Con vào thì thấy từ Diệu kể thì con mới biết. Nghe từ Diệu miêu tả hình dạng thì con cũng thấy là người này đã con chưa gặp bao giờ. Thế cho nên là bây giờ các con đi đến đâu hay làm gì, bất cứ việc gì con phải thật cẩn thận trong công việc nọ kia. Tất cả mọi lĩnh vực chứ không phải là riêng gì việc làm ăn rồi là trong gia đình nọ kia. Trong công việc là các con phải thật cẩn thận, làm bất cứ việc gì hay là như thế nào. Những kẻ nó đã để ý mình rồi là nó nghĩ xấu về mình, nó đặt những cái điều nó không tốt. Cho nên là con đi làm trong cái công việc như thế là con cẩn thận. Và Tiểu Diệu ở đây là cháu cũng thật chú ý là những công việc rồi là đi đứng ở kia, những người nó để ý mình là nó những thành phần xấu rồi. Cho nên là cháu cũng thật cẩn thận nhá. Thôi bây giờ nói gì thì bác cũng đã nói rồi. Ở đây nói cho cháu thật thông cảm, bây giờ thôi thì hai đứa ở đây là bác. Mẹ lại chơi chút nữa đây mẹ. Thôi mẹ đi về có việc ở nhà thôi. Bác đi có việc nhá. Nhá. Hai đứa ở đấy nhá. Vâng, mẹ về cẩn thận nhé mẹ. Rồi mẹ đi. Đến nhà của anh con ạ. Được rồi. Bác về nhá. Em hôm nay thấy trong người nào rồi? Đỡ nhiều rồi. Mẹ chắc hôm nay cũng tranh thủ vào để nói chuyện với em một chút thôi. Nhà chắc bà cũng có một chút việc, bà phải sớm một chút được. Dạ. Lúc đầu bác vào em cũng thấy hơi sợ. Thì em nghĩ bác chưa hiểu được cái chuyện với nhau kia đi ạ. Không sao nhé. Thôi em ngồi xuống nghỉ chút đi. Em thấy em mồ hôi một cái nhẹ đi. Em cũng không phải suy nghĩ gì nhiều quá đâu. Mẹ anh cũng nói rồi đấy. Bà nhiều khi là bà chỉ vì là thương với cả tin tưởng em quá thôi, nên là trong lúc nóng giận bà có những cái lời là không phải thì em bỏ qua cho mẹ chút nhá. Cũng không trách gì hay là để bụng gì chuyện đấy đâu ạ. Em sợ là bác sẽ hiểu nhầm thôi. Sao đâu, mẹ anh hôm nay cũng chủ động vào đây để nói chuyện và rằng hòa lại với em rồi mà. Thấy hai người nói chuyện vui vẻ em cảm thấy yên tâm một lần. Anh này, vậy còn cái chuyện anh nhận hối lộ rồi bị tung lên mạng à? Cũng là có cái tin đấy thật. Anh thì cũng mới nhận tin đấy thôi. Anh cũng có nói chuyện với mọi người là ngày hôm đấy thì anh cũng không gặp ai có hình dạng như vậy. Anh cũng không nhận một số tiền nào ở đó. Anh chỉ có đến công trình đấy anh kiểm tra tiến độ công việc thôi. Nên là anh không hiểu là ai tạo ra được cái hình ảnh như vậy. Thêm nữa là anh cũng đã nói chuyện với cả David và Johnny rồi. Hai người cũng tin tưởng anh thôi. Nên để có thể là làm dịu được những cái suy nghĩ của những đối tác và những nhà đầu tư lớn thì anh cũng phải là tìm ra bằng chứng, hoặc là anh tìm ra người viết bài báo đấy để đính chính lại, minh oan lại cho anh. Chứ giờ sao cứ thấy dạo này công việc của anh với cả cái chuyện tình cảm của mình như có ai đấy đứng ở đằng sau để cố hại anh ấy. sau tất cả những chuyện vừa rồi, anh thấy nó cũng khá là trùng hợp. Mà anh không nghĩ là tất cả mọi chuyện này trùng hợp như thế đâu. Mà mọi thứ lại hay thì tấn công đến mẹ anh nữa. Người già, phụ nữ già cả team, người ta lại tấn công đến nhà gia đình mình như vậy. Mà anh cũng nghĩ là người ta cũng phải hiểu rõ là gia đình mình một quan hệ ra như nào thì mới có thể là gửi những hình ảnh như thế. Anh cũng nghĩ là họ phải là một người biết về gia đình mình như vậy mới có thể can thiệp sâu vào như thế. Có nghĩ là chắc sẽ phải là một người thân thiết mới biết rõ được những thông tin này về công việc của anh lẫn cả em nữa. Bây giờ nếu như một người biết rõ về gia đình mình mà vẫn cố gắng đâm sau lưng chúng ta như vậy, anh không biết là họ đang có suy nghĩ hay có hận thù gì nặng nề gì về gia đình mình không. Thôi, tất cả những hướng điều tra thì anh cũng đã có một chút khởi sắc rồi. Anh cũng đã nhờ đến trợ lý Nam và những cái mối quan hệ của trợ lý Nam để tìm ra cái người viết nên cái bài báo như vậy.
thì Nam cũng đang lật ngược lại theo cái dấu vết của bài báo, cũng có nhắn tin cho anh là cũng có một chút thông tin manh mối rồi về cái bài tờ báo của nhà soạn báo Đông Việt đấy. Nên là em không phải lo lắng gì nhiều nhé. Mẹ anh thì anh cũng nói chuyện với mẹ rồi, mẹ cũng tin tưởng vào những quyết định của anh thôi. Hay là hôm nay anh cũng đang rảnh rỗi như này, anh cũng đã xong xuôi gần hết công việc rồi, mà tiến độ công điều tra thì cũng đang phải làm. Anh ở đây hộ em sửa sang lại một chút nhà cửa nhé, bởi vì mấy nay cũng thấy có người đến đây nữa, anh chỉ sợ là có ai dò mò đến đây, sửa sang lại nhà cửa cho an toàn hơn một chút. Anh mà lên xe lại qua, hôm nay cũng xuống cấp nhiều quá rồi. Chỗ này chắc cũng phải nẹp lại đi. Thì anh chảy một ít tre ra xong anh còn nẹp lại cái này. Cái cửa nữa, chắc phải nâng cửa nữa. Anh dỡ lại dây thép bên trong. Nhưng mà bây giờ dỡ ra thì cái này sẽ rơi hết ạ. Để cắm lại xong rồi. Cái này chắc hơn chưa? Đỡ hơn nhiều đấy. Có chỗ đằng cửa sổ ấy nữa. Luôn. Có cần phải sửa lại cái thanh nẹp bên trong không ạ? Rồi chắc phải như thế, phải dỡ hết ra chứ. Thanh nẹp cũng lâu mục rồi. Thì bây giờ mình chỉ thêm cái thanh này nẹp ở bên. Anh dỡ ra. Cái ngoài này chỗ này thấy ở trong lỗ này. Dây có đến không ạ? Em thấy ổn hơn thế. Buộc nó cái bên này nhé. Luồn theo con. Cái chỗ này.
Qua đây. Nẹp nốt vào chỗ này chắc là chắc chắn hơn rồi. Để hôm khác anh mang thêm đồ vào xong rồi sửa sang lại kỹ càng hơn. Chắc phải sửa lại nhiều lắm. Này lâu lắm rồi cũng không trùng tu lại, nó hơi xuống cấp nhiều rồi. Chỗ này nữa. Cái này chắc dựng tạm lại thôi đã. Để mấy hôm nữa rồi chắc phải đi chặt những cái tre về để đan lại thôi. Để em đi xem còn dây không ạ? Để xếp lại đi. Hay bây giờ buộc tạm bằng dây này không? Đây cho buộc tạm cũng được. Giờ em nghĩ chắc là buộc từng đoạn nhỏ trước ạ. Để buộc từ dưới lên trước đã. Cả bên này nhỉ. Anh đưa đầu dây cho mình. Cho qua chỗ này. Chắc là buộc thêm 1-2 giây đi nhỉ. Buộc để cố định chắc chắn chỗ này đã. Đây, thế thì có vừa tới trên này không? Không có. Thế thì luồn dây cho anh trên này. Được. Tạm thời hôm nay buộc tạm ở chỗ Trần Sam Cười nhá. Hôm khác anh xong xuôi hết công việc luôn rồi. Anh thấy em sửa sang lại hết tất cả đi. Cả cái nhà bếp đi nhá. Hay là em lo sót cho anh không nước nhé? Được, em cũng rót cho em nữa, em phải uống nước gì nhá. Thôi nên đáng anh thấy em ra mồ hết rồi. Nghỉ uống nước đi ạ. Cảm ơn đã. Em ngồi xuống nghỉ một chút đi. Hôm nay trời cũng ngon nhỉ. Em bẩn hết rồi này. Em cũng một người đấy. Thế rồi. Có đau lắm đó. Bụi rơi hết vào đầu rồi này. Anh là gối đầu nhé. Hết mồ hôi đây. Hôm nay trời cũng hơi oi chút. Anh hay ra mồ hôi mà. Thế là để mấy hôm nữa anh vào anh làm lại cho em cái hàng rào cho an toàn nữa. Anh định làm ở đâu ạ? Cho anh để hôm đấy anh tính xem là quay lại như thế nào đã. Chắc phải quay lại ngoài để tránh gà với cả anh người ta nhìn vào nữa. Cũng phải tạo lại cũng khá nhiều đấy. Lâu lắm rồi anh không vào đây nữa. Tình trạng xuống cấp nhiều quá. Này cũng bận. Do thời gian này nhiều quá. Nhà này cũng cũ rồi mà. Ngày xưa dây lên để trông ngoài trang trại với cả ao cá ngoài kia. Lâu lắm rồi không có ai thầu làm nữa. Và nhà anh cũng không cho thuê nữa. Dạo này cũng hơi bận. Từ mấy chuyện rắc rối vừa rồi nữa, thời gian để mà giải quyết công việc nó cũng hơi lâu. Thế nữa là đợt này anh cũng vừa thực hiện thêm dự án, cộng thêm cái đợt chuyện vừa qua đi nữa. Anh cũng phải tập trung để anh cùng với trợ lý Nam, cùng với cả David và Johnny tìm thêm bằng chứng để
minh oan cho anh nữa chứ. Nên là thời gian tới này khi mà anh xong xuôi hết công việc rồi, có thể là anh nói chuyện với mẹ anh đón em về nhà nhé. Vì thời gian này em cũng sức khỏe cũng không tốt nữa, thêm nữa em còn cái thai trong bụng nữa. Anh cũng muốn là đưa em về để không chỉ anh hoặc là có thể để cho mẹ của anh chăm sóc cho em nữa chứ. Nhưng mà em thấy cũng sao ấy ạ. Không sao đâu mà. Em thấy bây giờ việc của anh cũng đang nhiều việc quá, hết chuyện này lại đến chuyện khác nữa. Mà bây giờ em về đấy thì em cũng ngại, nên là chuyện này hay cứ để từ từ sau được không ạ? Tạm thời em cứ ở trong này cũng được mà. Anh thì cũng mới chỉ ra cái đề xuất đấy thôi mà. Bây giờ anh cũng phải xong xuôi hết công việc, mọi thứ nó êm xuôi đã thì anh mới nói chuyện với mẹ để có thể đưa em về. Em không phải lo lắng gì nhiều đâu. Đằng nào thì mẹ cũng hiểu cho chúng ta mà. Mẹ cũng biết là em cũng đang mang thai nữa chứ. Em về đấy thì có gì mẹ kinh nghiệm người già mà, mẹ nhìn thấy em có vấn đề gì thì mẹ cũng sẽ chia sẻ và mẹ chăm sóc cho em dễ dàng hơn là anh. Chứ em lên một mình trong này anh cũng không thấy yên tâm nhiều lắm. Mà trong thời gian anh đang phải đi lại nhiều nữa, anh chỉ sợ là ở đây có vấn đề gì thôi, anh không được yên tâm đâu. Em thấy ở trong này cũng thoải mái mà. Giờ sợ ở đấy lại ồn ào, em không quen. Thì cứ suy nghĩ đấy. Anh cũng chỉ muốn là đưa em về đấy để anh với em có thể yên tâm và được phải chăm sóc nhiều hơn thôi. Nên là cứ từ từ mọi thứ để từ giải quyết đấy nhá. Anh uống nước đi ạ. Em cũng uống đi. Này trời oi nóng cũng em ở trong này cũng phải cố nhiều nước và bổ sung nhiều nước chứ không người mệt ra đấy. Hay là tối nay anh chưa bận bịu gì nhiều. Anh ở đây ăn tối cùng em nhé. Vậy bây giờ mình đi chợ đi ạ. Cũng như là đi bộ ra ngoài chợ ngoài này xem có gì mua gì. Vâng ạ. Anh với em mình ra ngoài kia một chút, đi sớm xong rồi về ngày sau. Em cảm thấy hôm nay khỏe hơn rồi chứ? Dạ anh không thể đỡ rồi. Hôm nay thời tiết cũng tốt nữa nên là anh với em qua đây chút nữa.